kết hôn với người mình không yêu là cảm giác như thế nào? Tôi đã phát hiện trên tài khoản mà chồng tôi lâu rồi không đăng nhập. Anh ấy đang hỏi về việc kết hôn nhiều năm với người vợ mà mình không yêu. Là một trải nghiệm ra sao? Anh ấy nói rằng anh ấy không hề yêu vợ mình, dù cô ấy sinh con cho anh ấy, quản lý gia đình gọn gàng, chu đáo, nhưng trong lòng anh ấy vẫn luôn nhớ đến Bạch Nguyệt Quang. Dù cô ấy không yêu anh ấy, nhưng trong lòng anh ấy chỉ có cô ấy. Anh ấy nói, tôi biết điều này thật có lỗi với cô ấy, nhưng tôi không thể kiểm soát được bản thân. Có người bên dưới hỏi, anh không sợ một ngày cô ấy biết được và ly hôn với anh sao? Anh ấy khẳng định rất chắc chắn, không sợ, cả đời này cô ấy sẽ không rời bỏ tôi, trừ khi tôi không cần cô ấy nữa. Tối hôm đó tôi đã đặt thỏa thuận ly hôn lên bàn. Tuấn con trai bỏ đi không ngoảnh đầu lại. Lâm Vi đã ly hôn, Tạ Du cũng không về nhà vào buổi tối. Tôi biết họ có quan hệ tốt, tôi đã để đủ không gian cho họ, không lên quấy rầy, cho đến khi tôi dọn phòng, phát hiện Tạ Du còn một chiếc điện thoại. Vì tò mò tôi đã mở thử xem, thử nhiều lần nhưng không mở được mật khẩu. Theo linh cảm nào đó, tôi nhập ngày sinh của Lâm Vi, không nghi ngờ gì, tôi đã mở được. Mở Weibo lên, phát hiện ảnh đại diện vẫn là hình của Lâm Vi. Anh ấy hỏi, kết hôn với người vợ mình không yêu nhiều năm, là cảm giác thế nào? Anh ấy tự trả lời, có lẽ cuộc sống như một vũng nước đọng, không chút sóng gợn. Tôi hoàn toàn không yêu vợ tôi, nhưng cô gái tôi yêu đã kết hôn. Lúc đó tôi cảm thấy tim mình đã chết. Nếu không phải là cô ấy, thì cưới ai cũng đều như nhau. Vừa lúc đó vợ tôi theo đuổi tôi không nghĩ nhiều mà đồng ý luôn. Khi đó cô ấy cảm động đến bật khóc, không cần cả tiền sính lễ, không tổ chức đám cưới, chỉ đăng ký kết hôn. Tôi cảm thấy cũng khá áy náy. Cô ấy sinh con cho tôi, cũng chăm sóc gia đình rất chu đáo, nhưng tôi vẫn không yêu cô ấy. Tay tôi siết chặt lại, cố gắng kìm nén cảm giác muốn khóc. Tiếp tục đọc xuống dưới. Có người hỏi anh ấy, anh không sợ vợ anh phát hiện tôi ly hôn với anh sao? Anh ấy trả lời dứt khoát, không bao giờ, cô ấy cả đời này không rời bỏ tôi, trừ khi tôi không cần cô ấy nữa. Tôi chỉ cảm thấy lạnh người, đầu óc choáng váng. Bao nhiêu năm khiến tôi đã trở nên tê liệt, không đau đớn như tôi tưởng tượng, chỉ là tim tôi vẫn đau từng nhịp, đau đến mức tôi không thở nổi. Tới nay ngoài dự đoán, Tạ Du lại về nhà. Anh ấy ăn cơm tôi nấu như thường ngày, nhưng cúi đầu nhìn điện thoại, không nói chuyện chút nào, chỉ khen tay nghề của tôi vẫn như cũ, rất ngon. Anh ấy cũng như cũ, rất qua loa. Chúng tôi nằm trên giường, giường không lớn, nhưng trái tim chúng tôi lại cách xa nhau. Chúng tôi quay lưng lại nhau, chỉ cần tôi không nói, anh ấy sẽ không bao giờ chủ động bắt chuyện. Tôi buồn bã nhớ lại ngày đó. Anh ấy nói với tôi, kết hôn nhé. Lúc đó tôi đã khóc rất lâu. Anh ấy nghĩ tôi khóc vì vui mừng, thực ra tôi khóc vì buồn cho chính mình. Tôi không cần sính lễ là muốn anh ấy hiểu, tôi mới là lựa chọn tốt nhất của anh ấy. Tôi biết anh ấy luôn yêu Lâm Vi, từ khi còn bé đến khi học trung trường, tình cảm kéo dài hơn 10 năm. Tôi biết tôi không bằng cô ấy, họ có với nhau quãng thời gian đẹp nhất. Tôi không thể bước vào thế giới của họ, chỉ là Lâm Vi là người rất cao ngạo. Sau khi tốt nghiệp, cô ấy kết hôn với bạn trai nhà giàu. Còn Tạ Du thì sao? Dù có quỳ hướng cầu xin, Lâm Vi vẫn chạy theo hạnh phúc mà cô ấy cho là thuộc về mình. Tạ Du giận dữ xóa liên lạc với Lâm Vi. Đúng lúc đó, mẹ anh ấy bệnh nặng. Trước khi mất, bà chỉ mong được thấy Tạ Du lấy vợ, sinh con. Và lúc đó, tôi một cô gái đầy nhiệt huyết, trở thành lựa chọn duy nhất của Tạ Du. Khi đó gia đình anh ấy khó khăn, tôi không lấy một đồng tiền sính lễ, thậm chí không chụp ảnh cưới mà vội vàng kết hôn, vì mẹ anh ấy sốt ruột muốn có cháu. Tôi vừa tốt nghiệp đã mang thai, sinh con. Anh ấy nghĩ tôi khóc vì vui mừng, nhưng tôi biết trong lòng anh ấy vẫn không quên Lâm Vi. Còn tôi không thể quên được anh ấy. Sau khi Lâm Vi trở về, Tạ Du tổ chức một buổi họp mặt bạn bè để chào đón cô ấy. Tôi cố gắng tham dự. Tôi nghĩ rằng sau khi ly hôn, Lâm Vi sẽ thay đổi nhiều, nhưng không ngờ cô ấy lại càng xinh đẹp hơn, xinh đẹp đến mức tôi thấy hổ thẹn. Điều làm tôi bất ngờ là từ lúc bước vào, Tạ Du đối xử với tôi rất dịu dàng, thậm chí không nhìn cô ấy lấy một lần, thậm chí còn bóc tôm cho tôi. Ở nhà, anh ấy chưa từng chu đáo như vậy, nhưng chỉ mình tôi biết đó là giả vờ, bởi vì tôi bị dị ứng với tôm. Người thích ăn tôm là Lâm Vi. Tôi đột nhiên cảm thấy rất buồn cười. Trong mối tình tay ba này, họ đang diễn cảnh tái ngộ sau thời gian xa cách, chỉ có tôi đang đóng vai một mình đầy lúng túng. Thật là buồn cười đến cực điểm. Có người xem vui không ngại hỏi lớn, Lâm Vi, sao cô lại đột nhiên ly hôn thế? Có phải chồng cô không làm cô hài lòng không? Cô thấy tôi thế nào? Mọi người cười ầm lên. Tôi rõ ràng cảm nhận được Tạ Du đang gắp thức ăn cho tôi, bỗng cứng người. Lâm Vi mỉm cười nhìn anh ấy và nói, tôi đã có người mình thích rồi. Ai vậy? Một bạn học khác tò mò hỏi. Bỗng như nhớ ra điều gì, nói tiếp. Một bạn học khác tò mò hỏi. Bỗng như nhớ ra điều gì, nói tiếp. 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 Lalu, jeroannya dikeluarkan. Ikan hidup yang sedang berjuang keras ini dipukul hingga pingsan dengan satu tebasan. Setelah dipotong menjadi 22 iris, ikan siap disajikan. Lihat, ikan ini bisa merokok. Setelah dipotong menjadi 22 iris, ikan siap disajikan. Melihat itu, seorang pelanggan dengan bercanda memasukkan rokok ke mulut ikan. Lihat, ikan ini bisa merokok. Lihat, ikan ini bisa merokok. Ikan-ikan lain di akuarium ketakutan.
Lihat, ikan ini bisa merokok. Ikan-ikan lain di akuarium ketakutan. Agar terhindar dari pilihan pelanggan, ikan-ikan lain di akuarium ketakutan. Ikan-ikan lain di akuarium ketakutan. Agar terhindar dari pilihan pelanggan. Sebenarnya, ikan-ikan ini masih bisa beruntung. Sebenarnya, ikan-ikan ini masih bisa beruntung. Namun, seekor ikan bidadari dari laut. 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 Pata, yang baru tiba, berenang menabrak dinding akuarium. Pata, yang baru tiba, berenang menabrak dinding akuarium. Tanpa disangka, tingkahnya yang penuh semangat menarik perhatian pelanggan. Tetapi Koki malah mengarahkan jaringnya ke ikan bidadari lain yang setengah mati. Ikan bidadari lain yang setengah mati. Ikan bidadari lain yang setengah mati. Karena bagi pebisnis, ikan bidadari lain yang setengah mati hampir rusak adalah yang paling menguntungkan. Menyingkirkan barang yang hampir rusak adalah yang paling menguntungkan. Melihat nasib temannya, melihat nasib temannya, melihat nasib temannya, melihat nasib temannya, Pata semakin bertekad untuk melarikan diri. Pata semakin bertekad untuk melarikan diri. Ia kembali menabrakkan dirinya ke kaca. Ikan kuning kecil di sebelahnya mengingatkan bahwa itu sia-sia, dan hanya akan melukai dirinya sendiri. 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 Tapi Pata, yang terbiasa hidup di laut, tak mau menyerah. Tapi Pata, yang terbiasa hidup di laut, tak mau menyerah. Ia berwajah seram dan merupakan bos di akuarium itu. Tiba-tiba, ikan belut memberi perintah. Ia berwajah seram dan merupakan bos di akuarium itu. Ia berwajah seram dan merupakan bos di akuarium itu. Melihat Pata yang terus menabrak kaca. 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 Pata akan menarik perhatian Koki. Pata akan menarik perhatian Koki. Pata akan menarik perhatian Koki. Ikan sebelah tahu jika dibiarkan. Ikan sebelah tahu jika dibiarkan. Ia pun memutuskan memberi Pata pelajaran. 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 Minggir, aku mau keluar. Kau mau hidup, kan? Biar kujarkan. Ekor ikan sebelah sangat kuat. Pata pingsan setelah menabrak kaca. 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 Pata bermimpi kembali ke laut. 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 Berenang bebas di air jernih. Namun saat sadar, ia kembali panik. Akuarium yang sempit membuatnya sesak. Tiba-tiba, seekor ikan gemuk dilempar masuk. Kondisinya yang sekarat membuat ikan-ikan lain gembira. Kondisinya yang sekarat membuat ikan-ikan lain gembira. Kondisinya yang sekarat membuat ikan-ikan lain gembira. Pata memperhatikan dengan heran. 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 Saat ikan belut mendorong ikan gemuk ke tempat persembunyian ikan sebelah. Saat ikan belut mendorong ikan gemuk ke tempat persembunyian ikan sebelah. Ikan-ikan lain langsung menyerbu. Ternyata, beginilah cara mereka bertahan hidup. Ternyata, beginilah cara mereka bertahan hidup. Ternyata, beginilah cara mereka bertahan hidup. Pata ketakutan melihatnya. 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 Tapi ia segera menyadari sesuatu. Tapi ia segera menyadari sesuatu. Mungkin ia juga bisa kabur dari sana. Tindakannya menarik perhatian ikan lain. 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 Mungkin Pata akan menjadi ikan pertama yang lolos. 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 Tapi, hôm nay, tôi sẽ chia sẻ cách làm món cải thảo và đậu phụ ngon như món thần tiên. tidak, tidak. Rửa xong, vớt ra để ráo nước. Rửa xong, vớt ra để ráo nước. Sau đó cắt thành từng khối vuông nhỏ. Sau đó cắt thành từng khối vuông nhỏ. Karena belum pernah ada ikan yang berhasil kabur dari akuarium. Karena belum pernah ada ikan yang berhasil kabur dari akuarium. Karena belum pernah ada ikan yang berhasil kabur dari akuarium. Karena belum pernah ada ikan yang berhasil kabur dari akuarium. Ikan sebelah tampak merencanakan sesuatu setelah melihat kejadian itu. Ikan sebelah tampak merencanakan sesuatu setelah melihat kejadian itu. Tak terasa malam pun tiba. Tak terasa malam pun tiba. Chuẩn bị thêm một ít hành lá, thái nhỏ. Chuẩn bị thêm một ít hành lá, thái nhỏ. Chuẩn bị thêm một ít hành lá, thái nhỏ. Nếu không ăn cay, bạn có thể bỏ qua bước này. Ikan yang menjawab dengan benar boleh menggigit ekor ikan lain. Ikan yang menjawab dengan benar boleh menggigit ekor ikan lain. Ikan yang menjawab dengan benar boleh menggigit ekor ikan lain. Ikan yang menjawab dengan benar boleh menggigit ekor ikan lain. Ikan yang menjawab dengan benar boleh menggigit ekor ikan lain. Tebak-tebakan hari ini adalah berapa banyak kaki yang dimiliki bintang laut. Tebak-tebakan hari ini adalah berapa banyak kaki yang dimiliki bintang laut. Pata, yang sudah lama hidup di laut. Jawaban yang benar hari ini adalah 50. Jawaban yang benar hari ini adalah 50. Tiếp đến, pha nước sốt, cho 2 thìa nước tương vào bát. Tiếp đến, pha nước sốt, cho 2 thìa nước tương vào bát. Thêm một chút muối, khuấy đều, rồi để riêng. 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 Bagaimanapun Pata menjelaskan, bagaimanapun Pata menjelaskan, di tempat ini, ikan yang kuatlah yang berkuasa. Aduh, aduh, lắc nhẹ bát lớn, lắc nhẹ bát lớn. Xếp cải thảo đã thái vào nồi đất. Phía trên xếp thêm nấm hải sản hoặc nấm kim châm tùy ý. Phía trên xếp thêm nấm hải sản hoặc nấm kim châm tùy ý. Phía trên xếp thêm nấm hải sản hoặc nấm kim châm tùy ý. Phía trên xếp thêm nấm hải sản hoặc nấm kim châm tùy ý. Namun perlawanannya jelas menantang otoritas ikan sebelah. Khi dầu nóng, cho đậu phụ trứng vào. Khi dầu nóng, cho đậu phụ trứng vào. Ikan sebelah memutuskan untuk memberi Pata pelajaran. Dùng thìa dàn đều, chiên ở lửa vừa và nhỏ.
Khi trứng ở đáy đã cứng lại, lắc nhẹ chảo. Khi trứng ở đáy đã cứng lại, lắc nhẹ chảo. Khi đậu phụ chuyển sang màu vàng thì được. Khi đậu phụ chuyển sang màu vàng thì được. Khi đậu phụ chuyển sang màu vàng thì được. Khi đậu phụ chuyển sang màu vàng thì được. Saat berkelahi, ia menabrak gembok besi dan melukai dirinya sendiri. Ikan sebelah merasa malu. Cho đậu phụ đã chiên vào nồi đất dan bersembunyi di dasar akuarium. Một trái tim nhỏ là một hành động đơn giản. Melihat itu, ikan belut yang oportunis menyarankan. Xào nhỏ lửa đến khi thơm, nhưng bạn vẫn chưa cho tôi một trái tim đỏ. Một trái tim nhỏ là một hành động đơn giản. Một trái tim nhỏ là một hành động đơn giản. Một trái tim nhỏ là một hành động đơn giản. Came to the back of the sofa and noticed something wrong again. Came to the back of the sofa and noticed something wrong again. It had its eyes on Jerry. There was a big yellow cat here. Tapi dengan pengalaman Patah, semua. Sau đó, đổ nước sốt đã nấu vào nồi đất, đổ hết sốt, đậy nắp lại và đun lửa nhỏ trong 10 phút. Shoved Tom out of the way. Cuối cùng, rắc hành lá lên và thưởng thức. Món cải thảo hầm đậu phụ đã hoàn thành. Món cải thảo hầm đậu phụ đã hoàn thành. Món cải thảo hầm đậu phụ đã hoàn thành. Just in time to avoid Tom's paw attack. Kata-kata itu menyadarkan Patah. The big yellow cat arrived. The big yellow cat was confused. Kembali ke laut bukanlah hal yang mustahil. Did Jerry become a strong man? Tom set a trap. Jerry quickly couldn't resist the temptation. Tom shot the arrow. Unfortunately, Jerry ran fast. Unfortunately, Jerry ran fast. Namun, perkataannya itu ditertawakan. Then he tugged at the rope on the floor. Tom fell for it. As the rope tightened, ia selalu mengikuti arus. Finally, his life wasn't in danger. But after the scare, the marbles rolled around the pipe clattering and bouncing. The marbles rolled around the pipe clattering and bouncing. The marbles rolled around the pipe clattering and bouncing. The marbles rolled around the pipe clattering and bouncing. Dan tidak pernah berpikir atau mencoba untuk berubah. That the picture on the wall could actually fire a cannon. That the picture on the wall could actually fire a cannon. Dan terinspirasi oleh Patah untuk melarikan diri. Saat Poki membersihkan akuarium. Saat Poki membersihkan akuarium. It was even hit by a falling brick. It was even hit by a falling brick. So he looked down. So he looked down. This time he was still scared stiff. This time he was still scared stiff. Patah dan ikan kuning kecil melompat keluar dari baskom menuju laut. Sayangnya, rencana pelarian mereka gagal lagi. He tossed the grenade. Lontaannya menarik perhatian wanita itu. Melihat itu, Patah berhenti. Melihat itu, Patah berhenti. Melihat itu, Patah berhenti. With no wall to block it. But as they left, and called for them to wait for him, Tom handed a box to the lady. That it was Jerry all packaged up. Di sisi lain, ada sahabatnya. Di sisi lain, ada sahabatnya. Akhirnya, ia memilih sahabatnya, Patah, yang sudah berhari-hari tidak makan, sangat kelelahan. Immediately thought Tom was heartless. Karena tidak mau bergaul dengan ikan sebelah tua, he began to tell the lady bad things about Tom, and some pepper for seasoning. Then he invited the lady to enjoy. The lady walked over immediately. Patah menolak makanan yang diberikannya. Patah menolak makanan yang diberikannya. Saat ikan-ikan lain makan dengan lahap. Saat ikan-ikan lain makan dengan lahap. He was living the life. Although Tom was speechless, he politely responded. Ia berusaha keras membujuk kepiting raja untuk memecahkan kaca dan melarikan diri. She then carried Jerry back. The lady quickly grabbed a broom and found Tom. Tom truly got the short end of the stick. The lady was a bit panicked. Ia bahkan melukai ikan kecil itu dengan capitnya. Jerry opened a small door, and returned to the lady's side. Ikut permainan cumi-cumi dan kamu bisa memenangkan uang tunai jutaan. Ikut permainan cumi-cumi dan kamu bisa memenangkan uang tunai jutaan. Jerry turned on the phonograph. Lalu ia menangkapnya dengan jaring. Adalah permainan 1, 2, 3. Pohon manusia yang kita semua suka waktu kecil. Adalah permainan 1, 2, 3. Pohon manusia yang kita semua suka waktu kecil. Saat koki lengah. Adalah permainan 1, 2, 3. Pohon manusia yang kita semua suka waktu kecil. Saat koki lengah. Ia diam-diam memasukkan Patah ke dalam akuarium hias di dalam ruangan. Boneka itu akan menghitung sampai 3 dan berbalik. Saat itu semua orang tidak boleh bergerak. Jika terdeteksi ada yang bergerak. And his eyelids grew heavy. Heard the music. Tom was then kicked out. Jerry was quite pleased with himself. Then Tom tied Jerry up tightly. But Tom suddenly felt a murderous intent. Patah yang sudah berhari-hari tidak makan sudah sangat kelaparan. Melihat ikan-ikan mas kecil yang terus mengganggunya. Dalam sekali lahap, ia memakan semua ikan mas kecil itu. Tom flattened into a sheet was already bandaged up. Pada akhirnya, dia pasti bisa menang dengan sampai ke garis finish. Once home, the lady carefully cleaned Jerry. The lady then kissed Jerry. Then she wrapped Jerry up. Tom saw this. Pedang panjang di tangan ksatria Patah dan menusuk tubuh Patah. Namun, saat dia berpikir, boneka berbalik untuk ketiga kalinya. Sekejap lagi dia akan ditembak dan dieliminasi dari permainan. Tapi mereka meremehkan kekuatan Saitama. Mengira Patah sudah disajikan di atas meja makan. Walaupun harus mengorbankan nyawanya, ia akan melompat keluar dari akuarium untuk meminta bantuan kepiting raja. Saat itu, ikan sebelah tua menghentikannya. Sekejap kemudian, Saitama sudah berada di depan boneka. Karena ia tahu pergi ke sana sama saja dengan bunuh diri. Pihak atas permainan memutuskan untuk merancang level khusus untuknya.
Ternyata, ikan sebelah yang terlihat galak dan kejam. Seekor ikan sebelah merah muda dari laut. Seekor ikan sebelah merah muda dari laut. Dengan tujuan agar dia terjebak di dalam dan tidak bisa keluar. Dengan tujuan agar dia terjebak di dalam dan tidak bisa keluar. Melihat 4 pintu dengan pola yang berbeda di depannya. Saat itu, Saitama tiba di level kedua. Setiap pintu menyimpan bahaya. Setiap pintu menyimpan bahaya. Setiap pintu menyimpan bahaya. Ia punya mimpi yang sama dengan patah. Ia punya mimpi yang sama dengan patah. Yaitu kembali ke laut dan hidup bebas. Ikan sebelah merah muda mengajari ikan sebelah tua untuk berpura-pura mati. Ikan sebelah merah muda mengajari ikan sebelah tua untuk berpura-pura mati. Jadi dia memutuskan untuk memilih pintu berbentuk lingkaran. Jadi dia memutuskan untuk memilih pintu berbentuk lingkaran. Setelah menekan saklar ini, permainan akan dimulai. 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 Ia sering memimpikannya temannya dan terbangun ketakutan. Ia sering memimpikannya temannya dan terbangun ketakutan. Ia sering memimpikannya temannya dan terbangun ketakutan. Namun, karena kekuatan Saitama yang terlalu luar biasa. Namun, karena kekuatan Saitama yang terlalu luar biasa. Karena dirinya yang terlalu kuat, waktu jadi sangat singkat. Karena dirinya yang terlalu kuat, waktu jadi sangat singkat. Lalu, wasit permainan memberitahu Saitama. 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 Mungkin tak ada yang mengerti. Mungkin tak ada yang mengerti. Mungkin tak ada yang mengerti. Kemudian memberi Kyuyan alat untuk menyelesaikan tantangan. Kemudian memberi Kyuyan alat untuk menyelesaikan tantangan.